Xuân Hồng rất vui được gặp lại tất cả quý vị yêu thích cái show Lửa Hồng. Lời đầu tiên hết thì Xuân Hồng chúc quý vị và gia đình có một năm mới an khang thịnh vượng, nhiều niềm vui, nhiều may mắn hơn là năm cũ nha. Và tất nhiên rồi Tết mà, thì trong những cái show vừa rồi quý vị xem show Lửa Hồng thì rất nhiều show mà Xuân Hồng làm những món ăn ngày Tết đậm đà hương vị quê hương và đặc trưng cho cái ngày Tết cổ truyền của người Việt Nam mình. Thì hôm nay một lần nữa Xuân Hồng mời quý vị vào bếp làm một món mứt. Nghe mứt tự nhiên thèm quá à. Xuân Hồng thích mứt ngọt lắm quý vị. Ăn một miếng mứt rồi uống một ly trà nóng. Và ở Việt Nam đó là cái phong tục tập quán là Tết là bà con họ hàng xóm đi đến nhà của nhau và thăm chúc Tết, đúng không? Thì bao giờ hết chủ nhà phải dọn ra một dĩa mứt và một ấm trà nóng. Thì hôm nay Xuân Hồng sẽ cùng với quý vị làm một món mứt Tết ngon để đãi người thân thương của mình. Đó là mứt gừng. Xin mời quý vị. Ngày Tết phố xá đông vui, người đi thăm đi viếng đi chơi, người lo đi mua sắm Tết, người dân hương đi lễ chùa. Thưa quý vị, để làm món mứt gừng, không biết quý vị có thích mứt gừng chứ Xuân Hồng thích mứt gừng lắm. Tại vì mứt gừng đó mình làm ở nhà đó quý vị, nó vẫn còn cái vị cay, nó vẫn còn cái vị thơm của gừng. Còn mứt gừng mà quý vị mua người ta làm để lâu quá rồi đó thì cái gừng làm như là giống như là nó hết cay rồi, tẩy nhiều quá nó không còn cay nữa, rồi không còn thơm mùi gừng nữa, ăn giống như ăn miếng đường rồi đó, sợ lắm. Nhưng mà mứt gừng mình làm ở nhà rất ngon và dễ làm. Tất nhiên cũng phải chú ý một những cái chi tiết nho nhỏ để thành công cái món mứt gừng này. Xuân Hồng với quý vị cùng nhau làm món mứt gừng nha. Thì đã làm mứt gừng tất nhiên chúng ta phải có gừng rồi. Thì những củ gừng non quý vị gọt vỏ sạch sẽ đi. Như thế nào là gừng non? Thì một nhánh gừng lớn như thế này thì những cái nhánh gừng mà phía trên, tức là những nhánh con đó, từ củ gừng già, củ gừng mẹ nè, nó đẻ ra những cái gừng non xung quanh nè, thì những cái nhánh gừng đó là gừng non. Gừng non á thì mình làm mứt ăn nó không có bị xơ là thứ nhất. Thứ hai, cái vị cay của nó không có bị đắng. Còn cái gừng già mình làm cũng được nhưng mà nó bị xơ và nó hơi bị đắng nha. Quý vị lựa những củ gừng non, mua về gọt vỏ sạch sẽ đi như thế này. Rồi bây giờ bước kế tiếp là chúng ta sẽ thái gừng ra từng lát. Và trước khi thái gừng ra chúng ta phải có một thau nước lạnh như thế này đây. Xuân Hồng cắt một miếng chanh. Tại sao Xuân Hồng phải cắt một miếng chanh cho vào cái thau nước lạnh mà để mình ngâm gừng? Là tại vì Xuân Hồng muốn cái mứt gừng của mình làm xong nó có màu trắng, không có màu đen đậm nha. Thì quý vị nhìn thấy nè, những cái món mứt, bất cứ mứt gì, ngay cả vừa rồi Xuân Hồng làm mứt sen hay là mứt gừng mình làm tại nhà đều không dùng hóa chất tẩy rửa để cho nó trắng, mà mình dùng những cái bí quyết nho nhỏ cho cái mứt mình nó trắng một cách tự nhiên. Thì những cái củ gừng mình thái lát ra mình phải ngâm vào trong cái thau nước có một miếng chanh vắt vào để gừng mình được trắng. Thì quý vị nhìn thấy nè, đây là dĩa mứt gừng của Xuân Hồng nè, mới làm xong sáng nay để làm show. Trắng phau à, tất nhiên không phải trắng nhất là do mình tẩy, dùng hóa chất để tẩy, mà trắng tinh ngon lắm. Kết hợp là lên phớt ở trên mặt miếng gừng là những cái đường nó, mình xên mứt nó nóng này. Ngon lắm quý vị, tuyệt vời. Vẫn còn cay cay. Đã là mứt gừng Xuân Hồng thích phải còn hơi cay cay, chứ nếu mà không cay thế nào mới ăn mứt khác rồi ăn mứt gừng chi, đúng không? Vẫn còn cay cay, rất thơm, ăn vào thơm ngào ngạt mùi gừng, ăn vào thấy nó ấm lòng nè, ấm trong bụng vậy đó. Gừng là có công dụng giải cảm rồi nhiều lắm, chữa nhiều bệnh lắm. Đặc biệt mứt gừng mình ăn cho không khí Tết thì tuyệt vời ha. Thôi Xuân Hồng với quý vị để làm món mứt gừng đi, năm nay coi sao nha. Nếu làm thành công thì cho Xuân Hồng biết, Xuân Hồng vui, nhưng mà không có khó làm đâu quý vị. Xuân Hồng nhắc lại, một thau nước lạnh quý vị vắt một miếng chanh vào, cho vào cho Xuân Hồng khoảng một muỗng muối, một muỗng cà phê muối. Tại sao Xuân Hồng có muối ở trong này? Chanh thì làm cho gừng trắng, muối thì làm cho gừng bớt cay đi, nó tẩy bớt cái chất cay trong gừng, chất đắng trong gừng đi nha. Rồi bây giờ Xuân Hồng sẽ dùng những củ gừng mà đã gọt vỏ sạch sẽ rồi. Và nếu chịu khó thì những cái củ gừng mà có những nhánh nhỏ nhỏ đó, quý vị nhớ giữ lại. Mặc dù mình gọt vỏ thì nó hơi khó nhưng mà mình giữ lại để khi mà mình thái lát miếng mứt gừng ra thì mình xê nó đẹp. Cái miếng mứt gừng nó có nhánh cái này nọ nó đẹp hơn là xương ruột, đúng không? Bây giờ Xuân Hồng sẽ để gừng ra một bên, Xuân Hồng sẽ thái cho quý vị xem. Thì đây là củ gừng nha. Có nhiều quý vị nói tại sao mình không bào cho nó nhanh? Bào cũng được quý vị, nhưng mà Xuân Hồng đã làm rồi, đã thất bại rồi. Là gừng á mà mình bào ra đó, mình xên mứt á, thì cái mứt mình sau khi thành thẩm á
nó không còn nguyên vẹn một miếng mà thẳng thẳng như vậy đâu, mà nó cong queo à, nó cong queo tại nó mỏng quá, nó cong queo à, ăn nó không còn ngon nữa. Thôi quý vị thái bằng tay nha, rất là dễ thái mà thái nhanh lắm. Quý vị thái như thế này, đừng có mỏng quá mà cũng đừng có dày quá nha, như thế này thôi. Tại vì quý vị sẽ trừ hao nữa, sau khi mình xên mứt xong á thì cái miếng gừng nó sẽ tóp lại nữa, nó quéo lại nữa, cho nên mình phải cắt, đừng có dày quá nhưng đừng có mỏng quá. Rồi cứ tiếp tục quý vị thái ha, thái gừng. Mà gừng chúng ta đó quý vị, Xuân Hồng nhắc lại là phải dùng gừng non, chứ gừng già thì nó đắng và nó sơ nhiều lắm như thế này. Xuân Hồng nhắc lại một lần nữa là để làm món mứt gừng chúng ta cần có những củ gừng non. Liều lượng thì tùy theo quý vị muốn nhiều hay ít mà thôi, nhưng mà quý vị cứ làm đi, là sau đó mình sơ chế xong mình bắt đầu mình cân nha. Liều lượng như thế nào thì quý vị nhớ xem cái show lửa hồng ngày hôm nay chúng ta đang làm món mứt gừng. Thì những củ gừng quý vị gọt vỏ xanh sạch sẽ rồi. Bây giờ bên này là thau nước lạnh, là có chút chanh và chút muối. Xuân Hồng bắt đầu là thái những lát gừng ra như thế này. Quý vị thái đến đâu cho vào một cái thau ngâm nước đến đó nha, và chở mặt bên kia quý vị thái. Và khi thái cũng cẩn thận với chừng nước tay nha quý vị nha, tại vì cái gừng mình có chút nước trong này nè, mình thái nó dễ trơn lắm. Thái cẩn thận từ từ. Rồi sau khi quý vị thái hết tất cả rổ gừng cho vào thau nước lạnh rồi thì quý vị ngâm qua đêm cho Xuân Hồng, ngâm qua một đêm nha. Sau một đêm quý vị mới rửa sạch sẽ và luộc sơ trong nước sôi. Và trong cái nồi nước sôi cũng vậy, cũng phải vắt một miếng chanh. Đúng ra là người ta làm mứt người ta cho chút xíu phèn chua, nhưng mà Xuân Hồng lại không cho phèn chua mà cho chanh vào. Tại vì đã làm mứt ở nhà, mình muốn không có hóa chất gì cho độc hại rồi, ăn cho nó mặn miệng rồi, mà cho phèn chua vào ăn cũng ngớn. Nên Xuân Hồng không dùng phèn chua mà vắt vào trong cái nồi nước đang sôi một miếng chanh. Thả tất cả những miếng gừng mà chúng ta đã ngâm nước lạnh cái chút chanh và muối qua một đêm. Quý vị nhớ phải ngâm qua một đêm để gừng nó trắng và nó bớt cay đi. Rồi Xuân Hồng sẽ luộc trong cái nồi nước sôi cái chút chanh khoảng 15 phút đồng hồ. Sau 15 phút đồng hồ Xuân Hồng đổ ra cái xinh, ra cái rổ và xả sạch bằng nước lạnh. Lúc đó mình mới cưng và đi ướp đường. Nếu quý vị nào muốn mứt gừng không có cay nhiều thì mình luộc tiếp lần thứ hai. Sau khi luộc lần đầu 15 phút, xả sạch bằng nước lạnh, đun một nồi nước khác, luộc tiếp một lần nữa nha. Nếu mà quý vị muốn mứt gừng không cay nhiều. Còn Xuân Hồng thích cay nhiều thì Xuân Hồng chỉ luộc một lần mà thôi. Bây giờ Xuân Hồng sẽ cùng với quý vị là tiếp tục cắt cái miếng gừng, những củ gừng này bằng lá, ngâm qua đêm, xả sạch và chúng ta đi luộc nha. Cảm ơn quý vị nhiều. Quý vị thân mến, Xuân Hồng cảm ơn quý vị nhiều lắm vẫn giữ màn hình của đài truyền hình để theo dõi cái show mứt gừng của Xuân Hồng ngày hôm nay. Thì để làm mứt gừng, Xuân Hồng đã nói với quý vị rồi, chúng ta dùng những củ gừng non gọt vỏ, thái thành những lát, thái phải bào, thái thành từng lát, ngâm vào một thau nước lạnh có chanh và muối, một muỗng cà phê muối và một miếng chanh vào. Quý vị ngâm qua một đêm, xả nước lạnh thật sạch thể ráo. Thì đây là rổ mứt gừng, rổ mứt gừng chứ chưa mứt nha quý vị. Rổ gừng mà Xuân Hồng đã ngâm qua một đêm, xả nước lạnh để ráo. Bây giờ bên kia là nồi nước đang sôi sùng sục. Xuân Hồng cắt vào một miếng chanh, lại một miếng chanh nữa quý vị, tại vì mình không có dùng hóa chất cho nên mình sẽ dùng chanh để làm cho mứt gừng trắng nha, trắng nha. Xuân Hồng cho vào đây là một miếng chanh nè. Rồi bây giờ Xuân Hồng cho tất cả gừng này vào luộc. Thì luộc quý vị luộc từ khi là gừng nó sôi lên, nước cái mứt gừng trong này nó sôi lên, quý vị để khoảng 15 phút sau. 15 phút sau chúng ta mới xả nước lạnh nha. Đem ra cái xinh xả nước lạnh. Sau đó quý vị lại ngâm một lần nữa trong thau nước lạnh có một miếng chanh vài 3 tiếng đồng hồ để cho gừng mình nó bớt cay và nó trắng, chứ không thôi là nó làm ra cái mứt nó nâu nâu, nó không có đẹp đâu. Tôi Hồng nhắc lại, sau khi luộc gừng trong cái nước sôi có một miếng chanh 15 phút đồng hồ, đem ra cái xinh xả sạch bằng nước lạnh, tiếp tục ngâm vào thau nước lạnh có chanh nhưng mà không có muối, chỉ chanh mà thôi. Lần hai này 3 đến 4 tiếng đồng hồ chúng ta mới bắt đầu ướp đường để xinh mứt nha quý vị. Tết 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 đến rồi, Tết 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 đến rồi, Tết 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 đến rồi, Tết đến trong. Quý vị chịu khó làm chút xíu như vậy nhưng mà ra miếng mứt gừng rất ngon, thơm, trắng mà là đẹp giống như cái dĩa mứt gừng Xuân Hồng thấy. Quý vị thấy Xuân Hồng làm tại nhà ngon ngon lắm quý vị. Mà nếu đường có quý vị làm nhiều cái mình cho vào những cái hộp nhỏ nhỏ hoặc là những gói ni lông mà đẹp đẹp đó, mình cột nơ rồi mình đi biếu bạn bè người thân có dịp tới người ta mình vui. Vui bên gia đình.
vị để cái gừng như vậy nó sôi, bắt đầu sôi đến khi mình tắt lửa là 15 phút đồng hồ nha quý vị. Và nếu quý vị muốn ăn gừng không có cay nhiều, tức là bớt cay nữa, thì sau khi đổ cái gừng ra ngoài cái sinh để mà rửa sạch bằng nước lạnh thì quý vị tiếp tục luộc lần thứ hai, bắt nồi nước lên luộc lần thứ hai 10 phút nữa rồi xả sạch nước lạnh nữa. Nhưng mà Xuân Hồng thấy luộc một lần là đủ ngon rồi, tại vì mứt gừng phải cay nó ngon. Luộc một lần, nếu mà quý vị thích luộc 2 lần cũng được. Sau khi xả nước lạnh sạch rồi phải ngâm vào trong thau nước lạnh có một miếng chanh nữa vài 3 tiếng đồng hồ. Rồi cuối cùng mình mới vớt ra để ráo. Cân gừng thôi bao nhiêu nha, mình cân được bao nhiêu thau gừng. Sau đó mình sẽ ướp đường vào qua một đêm hoặc là 3-4 tiếng đồng hồ cũng được, để cho gừng nó thấm đường. Mình mới bắt lên bếp xên, và xên như thế nào thì cũng là một nghệ thuật để thành công cái món mứt gừng này. Còn cảm ơn quý vị và mời quý vị tiếp tục theo dõi cái show mứt gừng ngày hôm nay. Quý vị thân mến, quý vị nhìn thấy cái rổ gừng của Xuân Hồng bây giờ bốc khói lên nè, tại vì Xuân Hồng mới luộc xong 15 phút, xả nước lạnh để ráo. Bây giờ Xuân Hồng có một cái thau nước lạnh. Xuân Hồng nhắc lại, nếu quý vị nào muốn ăn không cay nhiều thì tiếp tục như thế này, mình luộc tiếp một lần thứ hai nữa để gừng bơ ra bớt cái cay đi. Còn Xuân Hồng thấy như vậy là đủ rồi. Thì sau khi mà luộc rồi, xả nước lạnh để ráo rồi, quý vị mới lấy một thau nước lạnh tiếp tục rắc một miếng chanh vào. Lần thứ nhất mình cũng ngâm gừng sống trong một thau nước lạnh nhưng có chút xíu muối và chanh. Lần thứ hai sau khi luộc xong mình ngâm trong thau nước lạnh không có muối mà chỉ có chanh mà thôi. Rồi Xuân Hồng cho những cái lát gừng vào, nóng quá, để mà mình ngâm như thế này khoảng 3 tiếng đồng hồ, chứ quý vị 3-4 tiếng đồng hồ cũng được, thậm chí qua đêm cũng được nữa. Ngâm như thế này để thứ nhất gừng bớt cay, thứ hai là gừng được trắng trẻo khi mà mình xên mứt. Rồi quý vị tiếp tục ngâm như thế này qua một đêm hoặc là 3-4 tiếng. Xuân Hồng nhiều khi vội làm xô ngâm 3-4 tiếng rồi xên mứt cũng được nữa. Sau khi ngâm 3-4 tiếng rồi, quý vị xả nước lạnh thật sạch để ráo và chúng ta bắt đầu ướp đường. Và khi ướp đường, quý vị có thể ướp đường qua đêm hoặc là 3-4 tiếng nữa để mình làm mứt gừng nha. Nó qua nhiều công đoạn nhưng mà thì lại nói cái điều dài dòng vậy, nhưng mà làm thì dễ lắm quý vị thấy không? Đầu tiên gọt gừng ra, thái lá, ngâm trong nước lạnh có chanh với muối mấy tiếng đồng hồ hoặc qua đêm cũng được nữa. Sau đó là xả sạch, luộc chín khoảng 15 phút, xả sạch, ngâm trong nước lạnh với chút chanh vài 3 tiếng đồng hồ hoặc qua đêm. Sau đó xả sạch và bắt đầu ướp đường. Phải cân nặng bao nhiêu gừng để ướp đường. Rồi bây giờ Xuân Hồng ngâm vài 3 tiếng đồng hồ, xả sạch ra cái rổ và chúng ta ướp đường nha quý vị. Đây là cái mứt gừng mà Xuân Hồng đã ngâm trong nước lạnh có chanh lần thứ hai và 3 tiếng đồng hồ, xả nước lạnh để ráo. Bây giờ chúng ta sẽ ướp đường vào. Và quý vị, bây giờ mình mới bắt đầu mình cân gừng nha. Lấy những cái lát gừng này cho vào cái thau và quý vị cân coi bao nhiêu pound, bao nhiêu gram. Thì cứ 1 phần gừng là 2/3 phần đường quý vị, thậm chí 1 đường 1 gừng cũng được nữa. Tại khi mà mình xên mứt lên gừng, đường nhiều quá nó dư ra thì nó không bám vào gừng hết thì nó dư ra mình bỏ đi thôi. Nhưng mà Xuân Hồng thường làm mứt gừng là cứ 1 phần gừng thì 2/3 phần đường. Ví dụ 2 pound gừng sau khi đã sơ chế như thế này rồi thì Xuân Hồng mà đông vào đây là 1,5 pound đường cát, ví dụ vậy. Thì hoặc là 3 cup đường cát. Thì hồi nãy Xuân Hồng mới cân xong nhiêu đây gừng nè, sơ chế rồi là cân bằng cái cân lên đó thì Xuân Hồng thấy là 2 pound. Bây giờ Xuân Hồng cho vào đây là 3 cup đường cát nha. 3 cup đường cát. Rồi, 3 cup đường cát thì sao? Quý vị sẽ trộn đều lên và ướp đường với gừng như thế này 3-4 tiếng đồng hồ hoặc là qua một đêm cũng được nữa. Thì hồi nữa quý vị sẽ thấy là gừng mình nó thấm đường và nó chảy nước ra, là sau đó mình mới bắt đầu xên. Và khi xên mứt gừng thì cũng tương tự như là xên mứt sen, quý vị không được thò đũa vào khuấy liên tục là hư liền. Mình chỉ lắc cái chảo như thế này thôi. Và khi mà gừng nó sắp được thì mình cứ lâu lâu mình chở mặt gừng một lần để cho gừng cái đường nó cạn lại, nó đóng cát thôi. Đó, thì đây là cái thau mứt gừng, 2 thau mứt gừng mà Xuân Hồng đã ướp đường qua một đêm. Thực ra cái này không phải qua đêm, sáng đến giờ là mấy tiếng đồng hồ ta, 5-6 tiếng đồng hồ thôi quý vị, là nó như thế này đây. Đường tan ra với gừng và miếng gừng của mình bây giờ có cái màu trong đã thấm đường rồi. Xuân Hồng sẽ cho tất cả gừng với nước đường này vào trong cái nồi và chúng ta đem xên. Mới đầu quý vị để lửa hơi lớn một chút xíu cũng được, medium. Khi nào mà nước đường trong nồi này nó sôi sùng sục lên, quý vị giảm lửa liền và cứ để riu như vậy. Lâu lâu lấy cái gỗ, lâu lâu mà lấy cái muỗng gỗ mình chở mặt mứt gừng giống như là mứt sen vậy quý vị. Không có được đảo đũa đảo liên tục là hư liền, nó lại đường liền.
lâu lâu với mình khoảng 5-10 phút mình mới chở mặt cái mứt gừng một lần, và cứ tiếp tục xê lửa nhỏ như vậy đến khi nào mà nước đường rút xuống và xung quanh miếng gừng là có đóng những cát trắng như là cái miếng mứt gừng Xuân Hồng bên này là đã xong rồi. Tắt lửa để thiệt là nguội. Xuân Hồng thường để qua một đêm mình mới cho vào cái hũ và đậy kín lại. Thôi bây giờ Xuân Hồng lấy cái chà rồi cho tất cả gừng với nước đường mà mình đã ướp thấm qua một đêm vào. Và Xuân Hồng nhắc lại một lần nữa là chúng ta xên mứt gừng cũng giống như mứt sen, không được quấy nhiều mà chỉ lâu lâu mình đảo 5-10 phút mình chở mặt mà thôi, thì như vậy mới thành công. Rồi quý vị thấy mình dàn mỏng ra cho gừng nó nằm thấm trong cái nước đường. Tí nữa nước đường sôi đó quý vị, mình chỉ chở mặt gừng 5-10 phút một lần, đến khi nào nước đường này nó cạn, nó rút xuống là những miếng gừng bám quanh cái đường cát trắng là thành công rồi nha, và rất ngon quý vị ơi. Rồi bây giờ quý vị phải cho Xuân Hồng chút xíu thời gian cho cái nước đường này nó sôi lên, rồi Xuân Hồng chở mặt cái mứt gừng cho quý vị xem, rồi sau đó là cho cái thành phẩm, cho quý vị xem cái thành phẩm của mứt gừng của mình ngon như thế nào. Và Xuân Hồng lúc nào cũng vậy, mong muốn quý vị thật sự thành công với những món ăn trên show Lửa Hồng. Cảm ơn quý vị nhiều. Quý vị nhìn thấy cái chảo mứt gừng của Xuân Hồng đang sôi sùng sục lên bếp này quý vị. Mới đầu mà để lửa lớn chút xíu cho cái lửa, cho cái đường mà nó hô sôi, cái nước đường nó hô sôi. Khi nó sôi rồi thì quý vị giảm lửa xuống và 5-10 phút một lần quý vị chỉ cái chở mặt, chở cái gừng như thế này đây. Giống như mình đừng có khuấy mà lâu lâu mình chở mặt đảo đều chút xíu thôi. Rồi xong rồi quý vị lại để tiếp tục như vậy. 5-10 phút sau quý vị làm một lần nữa, là lâu lâu đó nè, cái mình chở mặt gừng, chở như thế này, đảo đều chút xíu nhưng mà không khuấy đều, khuấy liên tay như vậy. Rồi để yên đó. Quý vị hạ lửa thật là nhỏ, tại vì xên mứt mà mình để lửa lớn đó, thì mứt sẽ bị khét và đường nó bị khét, mứt nó không có trắng, nó không có ngon. Cho nên cứ như vậy quý vị làm đến khi đường nó rút lại và những cái miếng mứt gừng bám một lớp đường cát mịn màu trắng, là chúng ta tắt lửa để thịt nguội nó cho vào hũ, và giống như cái thành phẩm Xuân Hồng cho quý vị xem. Thì đây là cái món mứt gừng rất là dễ làm và cũng thách tham lâu lắm thì cái màu đường này nó mới cạn, phải 1-2 tiếng đồng hồ. Quý vị Xuân Hồng nghĩ là 1,5-2 tiếng đồng hồ thì mới cạn cái nước xuống. Và nhưng mà mình không có cực công nhiều, là tại lâu lâu mình mới chở mặt một lần với mấy miếng mứt gừng thôi, chứ không phải là mình đứng liên tục ở đây mấy tiếng đồng hồ. Lâu lâu mình đi làm công chuyện mình chở lại mình chở mặt, nhưng mà để lửa thật nhỏ nha. Cứ như vậy quý vị để đảo đều đến khi nào mà gừng mình sẽ cạn nước thì cái thành phẩm của chúng ta là dĩa mứt gừng ngon như thế này đây quý vị. Cảm ơn quý vị nhiều đã theo dõi cái mứt gừng ngày hôm nay. Tất nhiên rồi, Xuân Hồng phải làm sẵn mứt gừng để cho quý vị xem chứ làm sao mà có thời gian đâu mà mấy tiếng đồng hồ mới xong một cái xô mứt gừng, đúng không? Và lúc nào cũng vậy hết trơn á. Khi Xuân Hồng làm những cái món ăn mà trên show Lửa Hồng, Xuân Hồng cũng rất là mong quý vị nó thành công, cho nên là Xuân Hồng mới hướng dẫn kỹ lưỡng từng ly từng tí một, nhắc đi nhắc lại như vậy. Thì hy vọng là giống như những món ăn khác, món mứt gừng quý vị cũng thành công trong cái năm nay, trong cái Tết năm nay, để cho gia đình mình thưởng thức nha. Xuân Hồng ăn thử miếng mứt gừng rồi chào tạm biệt tất cả quý vị. Mứt gừng là phải có trà nóng không quý vị ha. Ăn mứt hay là bánh ngọt phải có một ly trà nóng để mà nó đầm cái vị ngọt xuống, nó làm cho cái cơ thể mình nó ấm lắm nếu mà ăn mứt gừng. Rồi lấy một miếng mứt gừng, cắn một miếng. Ngon lắm quý vị, tuyệt vời, thơm thiệt là thơm mùi gừng, vẫn còn vị cay rất là dịu dàng, ngọt, miếng mứt gừng giòn, rất ngon. Tôi Hồng uống miếng nước nha. Tôi Hồng cảm ơn quý vị nhiều, và cảm ơn quý vị nhiều lắm đã ủng hộ show làm đẹp của Xuân Hồng nữa, ủng hộ show Lửa Hồng, ủng hộ show làm đẹp Sanadơ với một bộ kem kiểm tra rất tốt. Cái gì thì quý vị gọi cho Xuân Hồng để mình đặt mua. Rồi cũng không quên cảm ơn quý vị là đã ủng hộ nhà hàng Nha Trang của Xuân Hồng nữa. Có nhiều quý vị ở nơi xa, ở tiểu bang xa đó, đi qua San Jose đều ghé nhà hàng Nha Trang thăm Xuân Hồng hết trơn á. Xuân Hồng cảm ơn quý vị nha, rất là xúc động. Và Xuân Hồng hứa những cái món ăn trên show Lửa Hồng lúc nào cũng được chu đáo, lúc nào cũng Xuân Hồng cũng làm cái show với cái tâm tư tình cảm của mình để dành tặng cho tất cả mọi người. Chúc quý vị và gia đình có một hạnh phúc.